Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Mod Game. Video hôm nay được thực hiện dưới sự tài trợ của Castro Power One, nhãn hiệu dầu nhất hàng đầu thế giới. Đồng thời, cũng là đơn vị tổ chức giải cộng đồng Liên minh huyền thoại League of Power One sẽ diễn ra vào ngày 28 và 29 tháng 5 năm 2022. Các bạn có thể đăng ký tham gia ở đường link đặt dưới phần bình luận nha. Khi nhắc đến cô gái bạch tuộc, mấy ông thường sẽ nghĩ là thế này hoặc thế này. Nice. Thì cũng đúng đó. Nhưng chủ đề hôm nay của chúng ta lại là thế này. Tôi biết có bạn sẽ nói, nhưng anh Mọt ơi, đây là Cthulhu mà. Cứ từ từ để tôi cắt nghĩa đã. Cho bạn nào chưa biết thì Cthulhu là sản phẩm do Howard Phillips H.P. Lovecraft sáng tạo. Nó thường được miêu tả là một thực thể cổ xưa có hình dáng giống với con người với cái đầu bạch tuộc và thân hình co giãn như Slenderman. Và các bạn biết đấy, dù là bạch tuộc, người hay người bạch tuộc thì cũng có quyền yêu và được yêu, đúng không? Thế nên hôm nay chúng ta sẽ đến với câu chuyện tình yêu cười ra nước mắt của chàng trai loài người và một cô gái bạch tuộc thông qua tựa game Sucker for Love do Drake XP phát hành. Tôi đã từng làm một video nói về sự thành công của Drake XP nên anh em có thể xem lại. Nhưng chủ đề hôm nay của chúng ta là cốt truyện Sucker for Love. Giống với các tựa game khác do Drake XP phát hành, Sucker for Love là một tựa game thuộc thể loại kinh dị kết hợp tình cảm hài hước. Có lẽ thứ gần giống với nó nhất chính là tựa game giả lập hẹn hò đắc đắc bủ bủ Doki Doki Literature Club từng nổi tiếng năm nào. Tuy nhiên, nếu Doki Doki mang lại cho bạn sự sợ hãi thì Sucker for Love lại khiến bạn cảm thấy như bị ném xuống biển, bởi vì nó quá là mặn. Giống với các tựa game hẹn hò khác, trò chơi sẽ cung cấp cho bạn dàn nhân vật nữ để theo đuổi. Tuy nhiên, nếu nghĩ đến các em gái nhỏ nhắn đáng yêu ngọt nước thì bạn nhầm to rồi. Bởi vì bạn sẽ được hẹn hò với những thực thể siêu nhiên ngoài vũ trụ. Đẹp thì cũng có đẹp, ngọt thì cũng có ngọt, nhưng chỉ áp dụng từ cổ trở xuống, còn ở trên thì vậy đó. Nhưng bấn quá thì tắt đèn, nhà ngói cũng như nhà tranh thôi. Với lại nếu nhìn kỹ thì mấy em gái này cũng có nét thú vị riêng, đúng không nào? Trong Sucker for Love, tôi sẽ hóa thân vào một chàng trai đam mê những thứ huyền bí, sở hữu ngoại hình bình thường nhưng lại có giấc mơ bất thường. Có lẽ do xem video trên Mod Game quá 180 phút một ngày, nên tôi mơ thấy một thực thể bí ẩn, cứ thì thầm cái tên Lanita bên tai. Như bao nhân vật chính khác, chơi gì cũng ngu, nhưng chơi ngu thì cực đỉnh. Tôi tình cờ tìm được một quyển sách hướng dẫn triệu hồi trên Shopee và quyết định sẽ mua nó về. Nhưng anh ơi, bên mình có cho trả hàng đúng không ạ? Cho em refund cái, chứ quyển này trông nó sai trái lắm. Nhìn có khác gì cuốn photo truyền tai nhau đọc lén hồi cấp 3 đâu. Tôi lên Shopee, tính bấm cancel trả hàng thì nhận ra cuốn sách mà tôi đặt ngày mai mới giao. Thế cái của nợ này là cái gì? Cô giáo Thảo, chú Kim. Tò mò, tôi quyết định mở quyển sách, làm theo hướng dẫn triệu hồi được chép. Và đó cũng là cách tôi gặp được tình yêu của đời mình. Tham gia ngay đi chờ chi. 300 DGX trị giá hơn 25.000 USD sẽ dành cho 300 người may mắn khi tham gia sự kiện Giveaway NFT được tổ chức bởi Digipals và Mod Game. Chương trình sẽ diễn ra từ ngày 30 tháng 4 năm 2022. Hãy nhanh tay tham gia ngay để trở thành một trong những người may mắn nhất nha. Thông tin chi tiết được cập nhật ở fanpage Mod Game Channel. Các bạn có thể truy cập bằng đường link được đặt ở dưới phần bình luận. Lanita, cô bạn gái bạch tuộc đáng sợ của tôi. Lanita xuất hiện giữa vòng triệu hồi và nó sẽ ban cho tôi một điều ước. Lẽ ra tôi nên ước những điều cao cả như không làm mà cũng có ăn. Nhưng không, tôi nói với Lanita rằng thứ anh cần là một nụ hôn từ em. Lanita giật mẹ mình, nhìn tôi với ánh mắt khinh bỉ như thể tôi là một thằng sim chúa. Cô ấy đòi về nhà ngay lập tức và nói chừng nào tôi ngõm thì sẽ quay lại. Đương nhiên tôi không để cô ấy làm thế. Tôi đưa Lanita xem quyển sách đã dùng để triệu hồi cô. Sau đó được biết đây chẳng phải quyển sách triệu hồi nào cả. Có lẽ một đứa bạn nào đó của Lanita muốn ghép đôi tôi với cô ấy nên mới gửi quyển sách này đến. Và công dụng thật sự của quyển sách này là hướng dẫn cách sinh tồn khi hẹn hò với Lanita. Các bạn nghĩ sinh vật nào nguy hiểm nhất trên thế giới? Sếp? Không. Cọp? Không. Thầy ma? Không. Đó chính là phụ nữ. Quá chuẩn luôn. Và bởi vì Lanita là phụ nữ nên cô ấy cũng không ngoại lệ.
Thậm chí, Lanita còn nguy hiểm đến mức người ta phải viết một cuốn sách hướng dẫn cách sống sót khi hẹn hò với ẻm. Thằng nào lại mặn mòi đến mức hẹn hò với một sinh vật nguy hiểm như thế này chứ? Đúng rồi, tôi á. Để hẹn hò với Lanita, tôi cần mang theo những gì quyển sách viết, thực hiện những nghi thức và câu thần chú làm cho cô ấy thoải mái. Đương nhiên, việc thực hiện những nghi thức sẽ chẳng hề dễ dàng, nó có thể làm sức khỏe tôi kiệt quệ. Chỉ cần làm sai một bước thì tôi sẽ được đưa về, nhưng mà là về vào ngày rằm tháng 7 hàng năm. Trong thời gian quen Lanita, tình cảm của tôi và cô ấy khá là mặn nồng, trừ việc Lanita đòi hỏi hơi nhiều, nên tôi kiệt quệ. Đương nhiên, chuyện hẹn hò lắm lúc cũng gặp vấn đề, vì tôi phải giấu Lanita chuyện tôi đang bắt cá hai tay. Đúng rồi, bạn không nghe lầm đâu. Ngoài Lanita ra, tôi cũng đang thả thính Missy, một cô gái giàu có sẵn sàng chi rất nhiều tiền để bao nuôi tôi. Theo văn mẫu của mấy thằng fuckboy, tôi cho rằng mình quen Missy chỉ là vì tiền, còn Lanita mới là chân ái. Nhưng để bảo toàn tính mạng thì tôi phải tránh để hai kẻ này gặp nhau, nếu không Lanita chắc chắn sẽ biến tôi thành bữa tối của cô ấy. Tôi phát hiện quen Lanita càng lâu thì tôi càng như người sắp chết. Miệng và tai lúc nào cũng đẫm máu, còn lỗ tai thì cứ nghe thấy những âm thanh đáng sợ bên ngoài cửa sổ. Vậy là trong giây phút bồng bột và mệt mỏi, tôi đã tìm hiểu về nghi thức chia tay để trục xuất Lanita. Lanita lập tức xuất hiện và tra hỏi. Dù giọng cô ấy vẫn rất ngọt ngào, nhưng tôi có cảm giác cô ấy chuẩn bị xiên chết cụ tôi đến nơi. Bản năng sinh tồn trỗi dậy, tôi lập tức chối bày cho biến việc mình có ý định làm. Có vẻ như Lanita sẽ không tha thứ nếu tôi có ý định tìm hiểu bất cứ phép thuật nào gây hại đến cô ấy. Chuyện tình của tôi và Lanita coi như hết phim khi tôi thực hiện nghi thức cuối cùng. Lanita nói cuộc hẹn của tôi và cô ấy đã đến hồi kết. Lanita nói rằng cô ấy yêu loài người và sẽ nhớ tôi rất nhiều, nhưng vẫn sẽ hủy diệt thế giới này và cả tôi nữa. Ủa em? Trước khi làm điều đó, Lanita đã trao cho tôi một nụ hôn như đã hứa. Còn cả người tôi thì tàn tạ chẳng ra hình dáng gì nữa. Tôi không biết mình có hạnh phúc hay không, nhưng tôi biết xuân này tôi không về rồi đó. Đó là bad ending. Còn trong good ending, tôi quyết tâm thực hiện thần chú chia tay thay vì nghi thức cuối cùng. Và Lanita trở thành một con mực với đôi mắt to tròn đáng yêu. Cô ấy nhìn tôi, khóc lóc và hỏi tại sao lại làm thế. Tôi nói ở đây là việc cần phải làm, chí ít là để ngăn Lanita phá hủy thế giới. Lanita bắt đầu nghi ngờ rằng tôi có người phụ nữ khác bên ngoài. Đoán đúng rồi đó em. Y vậy, nhưng tôi vẫn chối leo lẻo và nói dù là một con mực nhưng vẫn có phẩm giá của một con mực. Vậy nên tôi vẫn muốn hôn cô ấy. Ở góc nhìn của người thứ ba, rõ ràng là tôi đã chu mỏ định hôn Lanita, nhưng méo hiểu thế nào dưới góc nhìn của cô ấy, trong tôi chẳng khác gì một thằng biến thái quái thú. Do không thể chịu đựng nổi nên Lanita đã thụi vào mặt tôi một quả đấm bự như cái nồi. Và câu chuyện kết thúc tại đây. Estir, quốc vương màu vàng muốn tiếp cận tôi. Để mở khóa Estir, bạn cần phải hoàn thành phần chơi của Lanita. Trong phần chơi này, trái đất vốn dĩ đã bị phá hủy và được reset. Còn tôi thì vẫn có ký ức về phần chơi trước. Khi chuẩn bị đi làm, tôi lại nhận được một quyển sách triệu hồi màu hồng. Nhưng lần này người đưa sách cho tôi là một kẻ quái lạ. Theo lý thuyết tôi nên đốt con mẹ nó quyển sách này đi, nhưng bởi vì là nhân vật chính nên thay vào đó tôi sẽ mở ra đọc và làm theo cái hướng dẫn trong đó. Lúc này cô gái tên Missy xuất hiện ngay trong phòng tôi bằng cách trèo qua cửa sổ. Cho anh em nào không nhớ thì Missy là cô gái tôi lén lút qua lại khi còn quen Lanita. Nhưng cũng may là không bị phát hiện. Missy cũng lấy ra một quyển sách triệu hồi giống của tôi, nhưng nó màu vàng và sang chảnh hơn nhiều. Sau khi nói chuyện Missy, tôi mới biết Missy hóa ra cũng là một thực thể siêu nhiên như Lanita. Cô ấy phải lòng tôi nên mới dùng hình dáng loài người để tiếp cận và làm quen. Tôi lúc này thì mừng như vớ được vàng và nói với cô ấy rằng thật ra em không cần phải làm vậy, vì anh yêu chính con người của em. Nghe văn vở thế thôi chứ thật ra do tôi ăn mặn đó chứ. Missy nghe vậy thì cảm động, quyết định hiện nguyên hình với hai chân người đã bị thay bằng xúc tu bạch tuộc. Cô ấy giới thiệu tên thật của mình là Estir, người thừa kế vương quốc giả tưởng Carcosa, chúa tể màu vàng. Còn vì sao lại gọi như thế? Có lẽ do Estir vàng nguyên cây từ trên xuống dưới. Nhìn thấy hình dáng thật của cô ấy, tôi lập tức quên ngay Lanita và trúng tiếng sét ái tình với Estir. Estir nói rằng chỉ cần tôi trở thành hầu cận của cô ấy sẽ cho tôi bất cứ thứ gì tôi muốn, kể cả những thứ mà Lanita đã hứa với tôi. Nhưng khi nghe tôi nói Lanita đã cho tôi một nụ hôn, Estir lập tức nổi khùng và hỏi tôi bị phê thuốc hay gì mà sẵn sàng để Lanita phá hủy thế giới chỉ vì một nụ hôn.
Thế nhưng cuối cùng Estia vẫn đồng ý. Tôi bắt đầu được voi đòi hai bà trưng nha. Voi vĩnh Estia phải tặng mình 2 nụ hôn, đương nhiên là trên môi rồi. Tham lam. Estia không còn cách nào khác phải đồng ý, dù có vẻ là khá miễn cưỡng vì đó là nụ hôn đầu của cô ấy. Như vậy, theo thỏa thuận, tôi sẽ thực hiện những nghi lễ để giúp Estia mạnh hơn. Đổi lại tôi sẽ nhận được 2 nụ hôn từ cô ấy, và sau đó bị giết. Bởi ta nói chết vì gái là cái chết tê tái. Tôi quyết định bán mạng sống của mình với 2 nụ hôn và bắt đầu chuỗi ngày hẹn hò ngọt ngào với Estia. Nhưng khác với Lanita, Estia sẽ biến mất vào buổi tối. Trước khi đi, cô ấy tặng cho tôi một nụ hôn lên trán. Giờ trong tay tôi có 2 quyển sách, một của Estia và một của Lanita. Tuy có tình mới nhưng tôi vẫn nhớ nhung người cũ. Thế là tôi vẫn quyết định thử làm lễ triệu hồi Lanita để ôn lại tình xưa. Vừa thấy tôi, Lanita đã vô cùng mừng rỡ. Cô ấy nói tôi vẫn tồn tại là do bản thân luôn mơ về tôi. Bởi vì khi một vị thần hoặc thực thể mạnh mẽ nằm mơ thì sẽ tạo ra một thực tại. Điều này có nghĩa là bây giờ tôi đang được sống trong giấc mơ của Lanita và Estia, còn là em gái của cô ấy. Ôi thôi rồi Lượm ơi, bắt cả hai tay mà bắt luôn cả chị lẫn em thì xuân này con không về rồi. Đó là chưa kể đến việc Estia từng có tiền án giật bồ của Lanita. Lanita cảnh báo nếu biết tôi lén phén với bất kỳ sinh vật huyền bí nào khác ngoài cô ấy thì tôi nên chuẩn bị cái bản thành kính phân thân tiêu diêu cực nhọc đi là vừa. Nhưng điếc thì đâu có sợ súng. Lời đe dọa này không có tác dụng với một thằng fuckboy. Ngay khi Lanita vừa rời đi, tôi đã lập tức triệu hồi Estia và bắt đầu chiêm chuột đủ trò. Tới nỗi căn phòng tràn ngập mùi nước hoa của cô ấy. Ngay sau khi làm những nghi thức cuối cùng để khôi phục sức mạnh của Estia, tôi lẽ ra đã chết. Thế nhưng bằng sự lương lẹo được đào tạo lâu năm, tôi đã lừa Estia kết hôn với mình và may mắn thoát khỏi cái hay chết. Quả nhiên là sương gió phủ đời trai, tương lai nhờ nhà vợ mà. Ở kết thúc khác, thay vì gọi Estia đến, thì tôi vẫn tiếp tục chung thủy với Lanita và thực hiện những nghi thức cho cô ấy. Tuy nhiên, khi làm nghi thức cuối cùng, Lanita khóc và muốn tôi dừng lại, vì khi nghi thức kết thúc, cũng là lúc tôi lên dĩa. Còn cô ấy thì không muốn phải xa tôi. Thực tại bị phá hủy, Lanita tỉnh dậy khỏi giấc mơ và cảm ơn tôi vì đã cho cô ấy một giấc mơ tuyệt vời. Người con gái ấy vẽ hình tôi vào nhật ký để có thể mơ thấy tôi ở những giấc mơ tiếp theo. Trong Bad End, hay còn gọi là tự hủy, tôi để Estia và Lanita gặp mặt nhau. Mà mấy ông biết chuyện gì sẽ xảy ra sau đó rồi ha. Tôi được cả hai cô bạn gái đem đi tẩm liệm, khuyến mãi thêm nải chuối xanh dằn bụng. Ngoài ra, trong quá trình hẹn hò với Lanita mà tôi lỡ làm cô ấy thất vọng một lần, Lanita sẽ chủ động chia tay vì cảm thấy tôi thực tại này không thể sánh bằng tôi của ngày hôm qua. Thế là tôi đã bị đá vào friend zone. Nhưng còn thảm hơn vì tôi cũng ngỡm ngay sau khi Lanita tỉnh giấc. Còn nếu lỡ làm Estia thất vọng một lần trong quá trình hẹn hò thì sẽ nhận được nụ hôn như đã hứa và trở thành nô lệ của Estia vĩnh viễn. Nếu tôi lựa chọn phản bội Estia thay vì làm nô lệ của cô ấy, tôi sẽ không nhận được nụ hôn. Còn trái đất thì bị phá hủy, coi như mất cả chì lẫn chài. Nyarlathotep, Neco, Ai Cập muốn áp bức tôi. Phần chơi của Nyarlathotep sẽ được mở khóa khi tôi hoàn thành tất cả các cái kết trong phần chơi của Estia. Tôi mở mắt dậy vào ban đêm và nhìn thấy một cô gái giống thần mèo của Ai Cập đứng trong phòng của mình. Mà đây có phải là phòng của tôi đâu ta? Cô mèo ấy thậm chí còn biết cả chuyện tôi từng cưa cẩm Estia lẫn Lanita ở hai thực tại trước. Tuy nhiên, khác với cảm giác thoải mái khi gặp Estia và Lanita, tôi cảm thấy vô cùng mệt và muốn phát bệnh khi phải đối mặt với Nyarlathotep. Có lẽ vì tâm hồn to lớn của cô ấy chăng? Nếu Estia và Lanita là hai thiếu nữ ngây thơ có sức mạnh của thần linh, thì Nyarlathotep rõ ràng là một vị thần hoàn chỉnh từ tâm trí. Cô ấy nói rõ mục đích của mình đến là để bắt tôi phải thực hiện nghi thức tiêu diệt Mu. Theo những gì được đề cập thì Mu chính là người đã viết ra những quyển sách hướng dẫn sinh tồn để con người có thể triệu hồi và hẹn hò với các sinh vật huyền bí. Hay theo lời Nyarlathotep là các vị ngoại thần. Mục đích của Nyarlathotep là để cắt đứt mối quan hệ giữa con người với các vị thần, lập lại trật tự cũ. Vì quá sợ hãi, tôi quyết định làm theo lời Nyarlathotep. Sau khi thực hiện xong, tôi nói Nyarlathotep hãy cho tôi về. Nhưng cô ta bảo không, và quyết định giam giữ tôi là đây mãi mãi. Nyarlathotep trao cho tôi một nụ hôn và trò chơi sẽ kết thúc tại đây. Mà thú thật là hôn kiểu này nhìn hơi thốn đó. Đương nhiên là còn một lựa chọn khác, đó là không nghe lệnh của Nyarlathotep. Thay vào đó tôi bắt đầu tán tỉnh cô ấy. Tôi nói phát rằng mình xuất hiện ở đây vì Nyarlathotep mơ về tôi. Mà như vậy là em thích anh rồi đúng không?
Không bé ơi, anh không cho em xin enter đâu. Na là thò tép bị độ dày của da mặt tôi, làm cho giật mình. Cô ấy chống chế rằng không phải như vậy, và còn lâu mới để tôi được như ý. Nhưng nữ thần cuối cùng cũng là phụ nữ, và fuckboy always win. Khi tôi định tâm sự sâu kín hơn với Naila Thotep thì cô ấy tỉnh dậy khỏi giấc mơ. Chết em rồi Neko Ai Cập à. Từ đầu dễ buông thả mục tiêu và sẽ tiếp tục đeo bám trong giấc mơ của em ấy mỗi đêm. Kết thúc của kẻ bắt cá hai tay. Và đó là những gì xảy ra trong Sucker for Love. Theo thiết lập của trò chơi thì khi mỗi vị thần hoặc các thực thể tối cao nằm mơ, họ sẽ tạo ra một thực tại. Nhân vật cho tôi điều khiển sống trong thực tại đó. Ban đầu tôi xuất hiện trong thực tại của Lanita, nhưng đó chỉ là một giấc mơ thoáng qua của cô ấy. Sau khi thực tại đó biến mất, Lanita cảm thấy nhớ thương gã fuckboy này. Thế là cô ấy đã tạo ra một thực tại thứ hai mà tôi gặp Estia. Trường hợp của Naila Thotep thì cũng tương tự, và lý do hết cô này đến cô khác mơ thấy tôi. Thì chắc tại vì tôi đẹp trai quá đó mà. Trên Steam, nhà sản xuất Akabaka chia sẻ họ tạo hình những cô gái trong Sucker for Love lấy ý tưởng từ những vị thần và sinh vật trong vũ trụ Lovecraft. Nhân vật tiếp theo mà họ muốn tạo ra có tên là Roseanne, lấy cảm hứng từ một con dì đen, đồng thời cũng là bà ngoại của Lanita. Theo tôi thì Roseanne khá giống với sinh vật mang tên Shub Niggurath, một vị thần tối cao có cái đầu dê trong vũ trụ Lovecraft. Nhìn qua tạo hình của cô em này thì khá là hợp gu của tôi. Anh đù. Để đánh giá thì tôi nghĩ tựa game này thú vị ở chỗ nó mặn. Nó vô cùng mặn từ cốt truyện cho đến tạo hình, và biết đâu sẽ thỏa mãn được sở thích của một số anh em có thú vui dùng nước biển súc miệng thay tinh dầu. Bài học rút ra từ tựa game này là đừng bao giờ bắt cá hai tay, và thay vào đó hãy thả lưới tóm hết một lượt cho gọn. Đưa thôi. Bài học ở đây là đừng bắt cá nhiều tay nếu bạn không muốn có nải chuối xanh dằn bụng. Và cuối cùng, cảm ơn em đã dành thời gian xem video của Mọt. Nếu thấy hay thì đừng quên like, subscribe để ủng hộ Mọt tôi ra thêm những video khác thú vị hơn nha. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye!